Tiểu sử của ca sĩ, nhạc sĩ Phương Nguyên. Phương Nguyên được biết đến với vai trò nhóm trưởng của nhóm Ba Con Mèo. Nhắc đến Phương Nguyên, người ta sẽ nghĩ đến ngay một cô gái luôn nỗ lực. Vậy Phương Nguyên là ai? Cùng chúng tôi tìm hiểu nhé. Phương Nguyên tên thật là Nguyễn Phương Nguyên. Cô cũng lấy danh xưng Phương Nguyên để phát triển trên con đường sự nghiệp của mình. Được biết, Phương Nguyên là một nữ ca sĩ, nhạc sĩ nổi tiếng đối với thế hệ 8X và 9X. Phương Nguyên sinh ngày 14 tháng 11 năm 1970. Đến nay, nữ nhạc sĩ ca sĩ đã ngoài 50 nhưng nhiệt huyết với nghề vẫn cháy mãi. Rất nhiều người cho rằng, mặc dù đã chạm ngưỡng 50 nhưng vẫn thấy nữ ca sĩ luôn luôn tươi trẻ. Có thể nói, Phương Nguyên chính là một con người luôn nỗ lực hết mình vì công việc. Cô đã cống hiến rất nhiều thành tựu cho hoạt động nghệ thuật của mình. Phương Nguyên là cô chị cả trong nhóm nhạc Ba Con Mèo, đồng thời là nhạc sĩ sáng tác rất nhiều ca khúc được khán giả yêu thích. Phương Nguyên khởi nghiệp hát solo từ ngày 18 tháng 11, ban nhạc ngừng hoạt động vì Cẩm Tú đã định cư tại Mỹ, Ngọc Diệp bận chăm lo gia đình. Sau một thời gian tạm nghỉ, Uyên quyết định tái ngộ sân khấu vì nhớ nghề. Trong lĩnh vực sáng tác nhạc, Uyên có rất nhiều ca khúc ăn khách như Cuộc đời rất ngắn, Nhớ em tôi, Kỷ niệm về Ba Con Mèo, Cô đơn mình em, Ngày hôm qua còn mãi, Ta mãi bên nhau, Mẹ yêu và Sài Gòn cô tiên năm 2000. Từ một người sáng tác tự biên cho nhóm Ba Con Mèo, đến nay mèo chị Phương Nguyên đã có trong tay gần 60 ca khúc. Mấy năm gần đây những ca khúc của Phương Nguyên nổi lên như một hiện tượng, không còn là sở hữu riêng của nhóm, mà đã được rất nhiều ca sĩ chọn hát và đang ngày một thịnh hành, được giới trẻ hết sức yêu thích. Kể từ năm 1998, nhất là khi bài hát Mẹ yêu ra đời, những sáng tác của Phương Nguyên mới bắt đầu bùng phát và người ta để mắt đến Nguyên nhiều hơn, trong vai trò sáng tác. Ngay cả những bài hát khá quen thuộc như Sài Gòn cô tiên năm 2000, dù được viết từ năm 1994, nhưng mãi đến những năm gần 2000 mới được phổ biến rộng rãi, và đến đâu cũng nghe hát rộn rã ca khúc của Phương Nguyên, thường có tiết tấu nhanh, sôi nổi, rất hợp với giới trẻ. Nội dung hay đề cập đến những tình cảm thiêng liêng, mẹ yêu, Sài Gòn mãi trong tim ta, tình yêu mộc mạc tôi yêu, đã quên thật sao, hoặc những vấn đề xã hội Sài Gòn cô tiên năm 2000, anh tôi, nên rất dễ đi vào lòng người. Phương Nguyên càng viết càng hăng, và chỉ từ năm 1998 đến nay Nguyên đã cho ra đời mấy chục ca khúc không chỉ cho nhóm, mà còn cho nhiều ca sĩ trẻ khác như Lam Trường, Đan Trường, Thanh Thảo, Khánh Du. Phương Nguyên xây dựng cho mình một hình ảnh đầy nam tính. Phương Nguyên cũng cho biết, nếu không chơi rock, chắc cô không được mạnh mẽ như vậy. Chơi rock, phong cách của tôi cũng định hình ngay từ bé, bởi tôi không thể thủy mị khi đánh đàn. Từ bé, bố đã hướng chị em chúng tôi cứng cỏi, đừng nghĩ con gái là thua con trai. Trên thực tế, sự dịu dàng, nữ tính của ca sĩ Phương Nguyên, ngoài đời thường trái ngược với sự mạnh mẽ đến độ hơi nam tính của cô trên sân khấu. Điều này được thể hiện qua những trải lòng về cuộc sống của Phương Nguyên, tính tôi hay nổi nóng, nhưng không giận ai lâu. Lúc nào tôi cũng nghĩ và lo lắng cho những đứa em, nhưng thực sự trong gia đình, tôi là người yếu đuối tình cảm nhất. Tôi mềm yếu và có thể rơi nước mắt bất cứ lúc nào, những lúc xuống tinh thần, bị stress, tôi lại ôm các cháu những đứa cháu mà tôi coi như con mình, vào lòng, nói chuyện với chúng tôi thấy thoải mái hơn rất nhiều. Tài năng của Phương Nguyên thì rõ rồi, một loạt những ca khúc nhạc trẻ nói trên gắn với tên tuổi của Phương Nguyên, và hiện cô trở thành giám đốc âm nhạc của một show truyền hình thực tế phiên bản Việt The Voice đang hát nhất hiện nay. Cô nắm quyền chỉ đạo nghệ thuật của chương trình, chọn lựa, kiểm duyệt các bài hát thí sinh dự thi trong chương trình này. Xì Căng đan lộ clip dàn dựng kịch bản của Phương Nguyên. Năm 2012, nhạc sĩ Phương Nguyên giữ chức giám đốc âm nhạc của chương trình Giọng hát Việt, do công ty Cát Tiên Sa tổ chức. Cũng từ đây cô vướng vào xì căng đan lớn nhất trong sự nghiệp, về việc dàn xếp kết quả chương trình. Clip liên quan tới Phương Nguyên, tố Giọng hát Việt dàn xếp kết quả được tung ra tối ngày 9 tháng 9, năm 2012. Clip dài hơn 8 phút chắp nối nhiều tư liệu, với mục đích giải đáp những thắc mắc mà báo chí chưa giải đáp về Giọng hát Việt. Được biết, đoạn ghi âm được cho là Phương Nguyên và giám đốc chương trình bàn về việc cho thí sinh nào đi tiếp. Hơn nữa, họ còn cho rằng, cô dàn xếp việc cho thí sinh hát nhạc không phù hợp để loại khỏi cuộc thi dễ dàng. Được biết, đoạn ghi âm được cho là Phương Nguyên và giám đốc chương trình bàn về việc cho thí sinh nào đi tiếp. Hơn nữa, họ còn cho rằng, cô dàn xếp việc cho thí sinh hát nhạc không phù hợp để loại khỏi cuộc thi dễ dàng. Ngày 11 tháng 9, công ty Cát Tiên Sa tổ chức họp báo giải trình về sự việc. Tại cuộc họp báo, nhạc sĩ Phương Nguyên bật khóc nhận lỗi về những lời nói bỗ bạ của bản thân trong clip. Cô cũng xin rút khỏi vị trí giám đốc âm nhạc và nhờ nhạc sĩ Hoài Sa đảm nhiệm cương vị này. Gần 30 năm làm nghề, đây là lần đầu tiên nhạc sĩ Phương Nguyên gặp phải sự cố khủng khiếp, đến mức chị cảm thấy thân bại danh liệt và mất tất cả. Câu chuyện không chỉ liên quan đến sự thật cuộc thi đình đám The Voice, có sắp xếp kết quả hay không, mà nó còn khui ra một xì căng đan tình ái và giới tính thật của Phương Nguyên. Sau clip vì sao Bùi Anh Tuấn bị loại khỏi The Voice, làm dậy sóng dư luận, nhà sản xuất chương trình đã tổ chức một cuộc họp báo nóng. Nhạc sĩ Phương Nguyên,
giám đốc âm nhạc của cuộc thi, người liên quan trực tiếp đến Si Cang Dan, nói trong nước mắt, 2 ngày qua tôi rất rối. Từ lúc làm nghề tới nay, tôi chưa bao giờ được chụp hình nhiều đến thế. Những gì nghe trong clip không như các bạn nghĩ, cuộc thi này hoàn toàn trong sáng. Tôi xin lỗi về những lời bỗ bã, tôi vẫn thường đùa với Thu Minh như thế. Câu chuyện rất dài và đã bị cắt lại. Tôi bị hại. Cuộc họp báo diễn ra với nhiều ý kiến trái chiều, gây tranh luận kéo dài từ 4 giờ chiều tới gần 7 giờ tối. Nó chỉ được kết thúc khi ông Nguyễn Quang Minh, giám đốc công ty Cát Tiên Sa, đơn vị sản xuất chương trình The Voice, giọng hát Việt tuyên bố sẽ giữ Phương Nguyên ở lại, tiếp tục vị trí giám đốc âm nhạc. Phương Nguyên đã thẳng thắn nhận lỗi của mình. Đồng thời, cô cũng đã âm thầm gửi đơn xin từ nhiệm. Ngay sau đó, Cục Nghệ thuật và ban tổ chức chương trình đã đồng ý yêu cầu này. Chuyện tình 10 năm của Phương Nguyên. Ít ai biết rằng, nhạc sĩ Phương Nguyên và Lý Mỹ Dung đã từng sống với nhau đến 10 năm trước khi đường ai nấy đi, sau Si Cang Dan giọng hát Việt nổ ra. Người bị nghi ngờ tung clip nhiều nhất chính là Mỹ Dung, bởi cô nàng sống chung và là người gần gũi nhất của Phương Nguyên. Có một vài nhận định cho rằng chính Lý Mỹ Dung vì ghen tuông nên mới tung clip. Dù vậy thì người trong cuộc Phương Nguyên vẫn im lặng và không truy cứu. Không có được độ nhận diện công chúng cao như những nghệ sĩ khác thế nhưng Phương Nguyên vẫn luôn theo đuổi khát vọng hướng mọi người đến với âm nhạc thực sự. Vì thế, những ca khúc mà Phương Nguyên viết luôn mang màu sắc đặc biệt, khó nhầm lẫn được. Si Cang Dan tình ái của Phương Nguyên và Thiều Bảo Trang. Dù chưa một lần khẳng định mình yêu đồng giới nhưng Phương Nguyên luôn bị dính tin đồn bủa vây. Cô bị dính Si Cang Dan tình ái với Thiều Bảo Trang. Khi bị dư luận đồn về vấn đề tình cảm với Thiều Bảo Trang, cô luôn phủ nhận. Cô còn khẳng định rằng cô mến Trang bởi giọng hát quá nhiều cảm xúc. Phương Nguyên còn chia sẻ rằng Trang thường gọi cô là Dad, bố. Cô còn thấy Trang còn can đảm hơn cô rất nhiều. Ngoài ra, Phương Nguyên còn bày tỏ sự mềm yếu. Tuy nhiên, Bảo Trang còn bảo rằng cô ấy không sao. Bảo Trang chỉ thấy tội nghiệp cho Phương Nguyên mà thôi. Đến hiện tại, Phương Nguyên cũng không thông tin nhiều về chuyện tình cảm của mình. Chắc có lẽ, đây là một ẩn số khiến nhiều người hâm mộ cũng phải tò mò. Nhạc sĩ Phương Nguyên bật khóc, tiết lộ giận bố vì không có tuổi thơ. Nhạc sĩ Phương Nguyên chia sẻ, nhiều người thắc mắc vì sao tôi không sáng tác về bố tôi vì ông cũng là một ca nhạc sĩ nổi tiếng. Thực ra, tôi có sáng tác nhưng không hát trước công chúng mà chỉ để hát với bố thôi. Hồi nhỏ, bố huấn luyện 3 chị em tôi như quân đội, rất nghiêm khắc. Tôi không có tuổi thơ, chỉ biết tập và tập. Bởi vậy, lúc đó tôi không thích bố. Tôi tự hỏi, vì sao bạn bè ai cũng được chơi, chỉ mình tôi không được chơi. Tôi phải tập nhạc cả sáng, trưa, chiều lẫn tối, thậm chí đến ngủ cũng bắt tập. Nhiều lúc bị bắt tập nhiều quá, tôi mệt mỏi và than phiền với bố thì bố nói luôn, 3 đứa là con gái thì phải giỏi lên, đừng có so sánh mình với những đứa con gái khác, phải tự so sánh với con trai. Nhưng đến lúc thành công rồi tôi mới biết ơn bố và có sáng tác về bố. Nếu không có những ngày tháng đó thì không có tôi ngày hôm nay. Mỗi lần hát tới ca khúc đó tôi đều bật khóc, bố là người còn mãi yêu thương, bố là người còn mãi biết ơn, bố là người mang đến tương lai, để hôm nay con giúp ích cho đời. Dù có được yêu cầu, tôi cũng không hát được. Đến giờ, tôi chỉ muốn nhắn gửi bố mình rằng, bố ơi, con không giận bố nữa, con rất biết ơn bố. Những ngày qua, thông tin ca sĩ Thanh Hà chia tay bạn trai Roland sau hơn 10 năm gắn bó khiến cư dân mạng không khỏi tiếc nuối. Cùng thời điểm này, giọng ca sợ yêu vướng tin đồn hẹn hò nhạc sĩ Phương Nguyên, khi cả hai thường xuyên tương tác, đăng ảnh chụp cùng nhau trên mạng xã hội. Điển hình là hôm 22 tháng 1, Phương Nguyên chia sẻ hình ảnh của mình kèm một câu triết lý về tình cảm. Điều đáng chú ý là thành viên nhóm Ba Con Mèo gắn tên Thanh Hà trong bài viết. Tình yêu và ngoại hình cơ bản chẳng liên quan gì với nhau. Người không yêu mới xem ngoại hình là vấn đề. Thế nên người yêu mình rất đẹp nhưng vẫn yêu mình đây thôi, cô viết. Hay trong ngày 9 tháng 2, nữ nhạc sĩ cũng đăng tải khoảnh khắc chụp cùng giọng ca mới mẻ nào cũng ngọt ngào, trên trang cá nhân khiến nhiều người không khỏi hoài nghi về mối quan hệ của cả hai. Đến hôm 14 tháng 2, giờ Mỹ, cặp đôi tiếp tục có động thái đáng chú ý. Nhạc sĩ Phương Nguyên chia sẻ khoảnh khắc tình cảm bên Thanh Hà kèm theo lời nhắn nhủ, Happy Valentine. Thậm chí, ở dưới phần bình luận, huấn luyện viên giọng hát Việt 2019 còn viết, tình yêu thật tuyệt diệu. Đáp lại, nữ nhạc sĩ công khai khen ngợi, còn em thì tuyệt vời. Động thái này của cả hai như lời khẳng định tin đồn hẹn hò gây xôn xao dư luận thời gian qua. Nhiều người để lại bình luận khen ngợi, đồng thời chúc phúc cho cặp đôi. Người đẹp chuyển giới Bùi Đình Hoài Sa viết, dễ thương xỉu luôn á. Một người bạn nhắn nhủ, tình yêu luôn mang cho con người ta hạnh phúc và sức sống mãnh liệt và tích cực nhất. Mãi hạnh phúc nhé. Một người xem nhắn nhủ, Happy Valentine cặp đôi siêu dễ thương này. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi, nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi nhé. Chúc các bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc trong cuộc sống.